Này thiện hiện các phàm phu ngu si ấy chấp các pháp khác bản tánh không rồi, chẳng như thật biết sắc, chẳng như thật biết thọ tưởng hành thức. Vì do chẳng biết nên chấp trước sắc, chấp trước thọ tưởng hành thức. Vì do chấp trước nên đối với sắc chấp có ngã và ngã sở, đối với thọ tưởng hành thức chấp có ngã và ngã sở. Vì do vọng chấp nên đắm vào vật trong ngoài, thọ nhận sắc thọ tưởng hành thức của thân sau, do đó chẳng có thể giải thoát sanh lão bệnh tử sầu buồn khổ não của các thú qua lại ba cõi luân chuyển vô cùng do nhân duyên ấy các đại bồ tát an trụ bản tánh không ba la mật đa tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng chấp thọ sắc cũng chẳng hoại sắc hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ thọ tưởng hành thức cũng chẳng hoại thọ tưởng hành thức hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ nhãn xứ, cũng chẳng hoại nhãn xứ hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ nhĩ tĩ thể thân ý xứ, cũng chẳng hoại nhĩ tĩ thể thân ý xứ hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ sắc xứ, cũng chẳng hoại sắc xứ hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ thanh hương vị xúc pháp xứ cũng chẳng hoại thanh hương vị xúc pháp xứ hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ nhãn giới cũng chẳng hoại nhãn giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ nhĩ tĩ thể thân ý giới cũng chẳng hoại nhĩ tĩ thể thân ý giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ sắc giới cũng chẳng hoại sắc giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ thanh hương vị xúc pháp giới cũng chẳng hoại thanh hương vị xúc pháp giới hoặc không hoặc chẳng chẳng không, chẳng chấp thọ nhãn thức giới, cũng chẳng hoại nhãn thức giới hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ nhĩ tĩ thể thân ý thức giới, cũng chẳng hoại nhĩ tĩ thể thân ý giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ nhãn xúc cũng chẳng hoại nhãn xúc hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ nhĩ tĩ thể thân ý xúc cũng chẳng hoại nhĩ tĩ thể thân ý xúc hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ các thọ do nhãn xúc làm duyên sinh ra cũng chẳng hoại các thọ do nhãn xúc làm duyên sinh ra hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sinh ra cũng chẳng hoại các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sinh ra hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ địa giới cũng chẳng hoại địa giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ thủy hỏa phong không thức giới cũng chẳng hoại thủy hỏa phong không thức giới hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ nhân duyên cũng chẳng hoại nhân duyên hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên cũng chẳng hoại đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ các pháp từ duyên sanh ra cũng chẳng hoại các pháp từ duyên sanh ra hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ vô minh cũng chẳng hoại vô minh hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu danh lão tử sầu than khổ yêu não cũng chẳng hoại hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ bố thí ba la mật đa cũng chẳng hoại bố thí ba la mật đa hoặc không hoặc chẳng không chẳng chấp thọ tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa cũng chẳng hoại tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa hoặc không hoặc chẳng không